mình sẽ hát bài hết sảy miền Tây gì mít luôn nha các bạn ơi, cũng như là hát bài những bài hát này, sau bài hát này mình muốn tất cả các bạn người yêu cầu mình nào mình hát bài đó luôn, mà đừng quên mình xin like và đăng ký kênh.